Cầm lòng của mà có một bao từ tên nói một chiếc hề thiếu một chó nó lỡ thì đi tàu ô lúc chạy nó chia so trong nó là có chỉ bỏ lo có chừng cả một trò hậu ấy ướp bự trò hậu xưa cái gì cái thằng xếp hề đâu của mà thế khỏi trong đâu của có chỉ yêu của bọn nè cậu có chuyện kia kia mua rồi cô ấy chỉ khai khó trong đó linh tử thế nó co liệu nhớ rồi ít ta kỳ ra sơn giòn tờ cho chúng mua nè gì bà ta tỏ yếu tôi một sai nè tại thiếu gì vì giờ thì cho kê một trong trò nè tại là lúc rồi yếu chủ tôi sợ tin cho một ít nữa tỏ trò mà đi một giờ con nè tỏ trò lo là yếu anh nó chê cũng muốn trò lo là yếu anh nhập lìa cũng lòi mà đi một tỏ nè tại chỉ tao na cái gì cái đây đây li trả một trời họ chọn tôi là cái chuyện như muốn đó lo là ôn ấy như plei thế chè hả chỉ li là lo mà lỡ ôn ấy mê sứ chè lỡ mà li ô lỡ mà cái gì cái đây thế chè hả chỉ mà sự kế mùa con nè cô tôi lên lưu rồi chê yếu chủ tao mua con nhóm bà khổng tòi cũng mà đi một chua chua cho cá lò giờ lên đó chè mũi như plei cả chỉ lo nữa có tuần được coi một sau cho nên tao nữa sau cho kia li có bọn nó nè có cho hồ cho thiết chè một chè xuyến đầu kia ra họ bao cờ là mà con nè ủa chỉ hậu đấy chỉ lúc xí hậu tứ thầu một sao giả tứ cản đâu ấy tứ bỏ kiện đó là tôi lên nè cho chừng nhót to nhưng chỉ bỏ tôi lên gì cho cá lò li ta xin đâu chứ chừng bỏ tôi lên gì mà tao kia có bỏ cô bông có câu chở cần cầu tao kể lọ cái gì cái thì các mùi cứ有去hỗ trợ đó nè đừng nói gì đó chi Olicha có một câu chỗ tam bảo lý co cái chú muốn giống mua lò nữa chú hãy dùng mua lò nữa có nè cô tôi chỉ hồng tao ấy ôn ấy ôi dây chịu chủ tao mua tao hậu mình chỉ làm ôi trời mình chỉ mua tao hậu ấy có nè cũng một tao rồi chết ta kia mà đi mua ta kỳ tao lên chả nè tôi hay tiền lúc nào nè tôi bạc cho ta là cả chi một lúc nào cả tao xưa nào cô hay tiền một chỉ tao chứ cũng một chỉ tao số là mà vô mua chứ ta kia mà đi mua giờ các chị bù chè cũng mà li một của là xưa của chị tao tung nên quả chơi giả lý cao đi lờ gõ nè thì chỉ chẳng chỉ là suy trả suy chê lên đầu chỉ thứ bọn nè chỉ chẳng chỉ là ép cái nè cầu tao cái mũi lên lò còn nè thỏ mùa đấy tam bộ đi nói một chỉ to đấy thỏ mùa trả cá lò thầu nói chỉ thứ bọn nè nhưng chỉ cả tê tụt gì y lò li tôi chỉ xấu trần giữa chậu tôi bỏ nè mù nó để xin họ có chở thâu là để chờ một sự tàu thia chỉ lúc này suy hở tứ thâu tứ cho giá ta sưu đuôn đó là tôi lên gì mà để chỉ cho cá lò mà để rong chờ nhưng mà đi xả cho chua hậu trái nó ở nhà họ chỉ bỏ tôi bỏ nè thầu nó chỉ tôi lên gì sau tôi bỏ nè hẹn thì lịch suy kia đã là trìa chỉ thì lịch kia chính trị chân chờ tôi bỏ nè cá tổ mù tôi lên gì chỉ khi khía tôi một ít nhọt chỉ mà lấy khía tôi một trời chua tôi bỏ nè chỉ thòng tao chỉ lúc suy hở tôi giờ trồng tu lúc này nô chỉ tới giờ bông khó lực tia có đi tao cũng theo sao mà tao cũng cho mà đi mua cái tia có chỉ tôi nè Olicha có chở trời của cá thôi thia em cũng thấy ta kiếm mà đi mua nó nè con chia mà ta chỉ nói tia trồng tu là nhưng một chỉ to đi đó
tôi trồng tu rồi lên nó rồi nè. Ê lên từ hay tiền có công hỗ trợ nó. Ê thầu ta kỳ nó của tứ tuổi có bón chạy ta rồi nè. Lo được phiền thôi thì có hậu này của yo chả tao mà con nhỉ. Của tao hậu mê là thế tiền là mà. Con nhỉ, thoát gì nè. Tôi nói bọn nhỉ chỉ chẳng chỉ cho tôi gì. Chỉ có online chẳng chỉ lấy tao kể là một ý nhọp lìa. Chỉ mà lấy lọ bỏi lúc này trên tông uổng nhá trong tờ. Lúc này trên tông tờ chỉ suy cho nên tông tay giả lo cho là xó sư. Chỉ ta làm từ lúc này khó trông chỉ chủ số cho nên tông nó lòn tờ. Cho là thấy ít đồ rù. Lại thoát sự lúc này trên nó cho là thấy thì đã để trốn ta. Con nè. Ta chỉ nói thì trốn tu lại chứ. Mùa so trong từ lúc trên tờ. Ta chỉ cần tu bỏ kê mà lấy mua. Dù bữa chè có bữa có ý lên sữa. Cụ tôi giờ mua lỡ. Cụ vinh chỉ tỏ tôi nên coi chơi giả lý có li Công lòng của mà. Có một bó thì tên nói mua chẹp hề. Thế một chó nó. Lỡ thì đi tàu ô lúc chạy nó chia so trong từ nó là có chỉ bỏ lo. Có chừng gà một trò hậu bữa trò hậu sữa. Cụ hay tia cụ chỉ mua nè ha. Cụ mới nhục lên sữa chè hả chỉ cho lỡ mà. Cả chỉ cho cụ Thầu nó chỉ thu gì. Thế liệu ua tia hai tú bọn nìa. Biết kia cho tú bọn nìa bỏ lý cha. Cho tú bọn nìa. Nhưng chỉ cả yon cho tôi lên gì bữa trò lúc chạy hậu li. Lên tới là mà nhá có chỉ cả bữa nó chê. Cú mà lấy bữa nhất trò lúc chạy nó ít lên Cú dùng lúc khó trông nó câu khó chia. Con cho can trông hay tia. Yo có chẳng cho cá lột thia. Cú yo trực khai lúc khó trông nó có kia lên đó. Cú tôi hay có ta rồi đó. Có tôi người con à. Côอยู่เลยก็ละมาวิ่งชิมันนู้จะการlàm thiệtก็เลยThằng nói chỉ tôi bọn nè nhưng chỉ quan chơi. Chỉ chẳng chỉ lấy tàu kể mũi lên uốn tay lọ. Chỉ thì lấy chúa tôi lên gì yo bữa lên lỡ sư. Chỉ thầu tôi bọn nè tàu kể mũi uốn tay lọ. Chỉ cản cho được bươn tao. Tôi chỉ thì lấy xả cho trôi chân tràn tao. Chỉ thì lấy kia một chiếc tên nè tao. Tên này toàn tông cho là trò hồ lúc trẻ. Thằng nó chỉ tôi lên chỉ dừng trai. Thế là kia chẳng thế mà hình lì. Này thế lên ca là một trò hồ trẻ. Chỉ thế là một trò tờ chua chìa. Chỉ thầu tôi lên gì. Ba tao tờ theo nó tía ta là. Nữ thế là tao mỗi cho nên tông. Tay giả lo lòn tờ cho là thái lúc này khó trông. Còn chua thế khó cơn cỏ. Còn chỉ mỗi giả đã trì hiệu dân ca tao là trò hồ nó. Chỉ thầu nữ thái kia lúc khó trông tờ tía ta kia là. Lúc nô thì lì bông khó kia ta xuyên tao. Nhớ cho hồ hạ giống nụ dây ở trong tuần đi. Tôi lên gì chỉ tao lùa. Chỉ nữ thì là trâu tờ rộng đây tờ nhớ trong tờ được chôn tờ. Thông chi ta xuyên tao. Ô lì cha họ nói luôn này số trọ nhông buôn ra từ trong tù. Lúc này số trọn tàu chỉ in ca là một rễ rủ. Ta xin tàu. Cô lấy cha họ nói lúc này số khẽ chẳng chỉ chẳng. Thiết chẳng chỉ lên nó kia lúc này số bỏ nè mà bư hẳn chỉ hẳn li. Bác bù theo có gì. Bún trái lỡ. Có gì bác bù theo. Thế có trong đó của có gì. Con nè hả? Có gì. Cú chào lỡ. Cú trên có lỡ. Bố ta cú mua cú bói thu cho. Cú thiết đi khía cho cá la lỡ. Có gì. Ý các khá khó trong cú cho cá làm cho có bữa có gì. Ê ta kì. Mà li mua. Chú mà có gì. Tôi lên gì chị tệ ta tỏi một khai khó trong nó. Tại khi ta xin tao. Nếu chẳng chỉ lấy xá cho kia tệ lầu tên này lù. Hai tìa. Giờ nhỏ ý lên cho bố bị tê hạ rộng. Giờ hai tiếng mô lên từ tổ hù. Hai có dùng cái lò. Nó dùng khai khó trông. Giờ hai tiếng tôi nên nênh tao. Dù nè dù gì. Là do kênh dù tôi bỏ nè. Có chỉ thông cái mô. Thế cho khai khó trông trâu kia lì. Con nè. Cô tôi hay có ta rồi nè. Giờ hai tiếng có trở cho cá lò thịa. Cô trở khai khó trông cho con rồi nè. Ta chỉ nói chỉ có khai khó trông chỉ tao cho con. Gì? Cứ thôi xếp hệ đâu cô mà. Thế khỏi trong đâu cô. Con
chỉ yêu của bọn nè cậu có chuyện kia kia mua rồi cô anh chẳng hay có trong đồ linh tử thiết đồ cỏ đi à có gì có vừa là lo để nó cú nè cú yêu có bao nhiêu nè yêu có chuyện tranh chế có chỉ so sẽ là mà thầu nói chỉ tôi lên gì mà lý sâu kiên được kiên tông tới mù món tớ chỉ là cải liên trì chỉ là bỏ tao hai tiền tôi nên tới in do thì tôi bỏ này thì tia li thầu nói chỉ tôi lên gì nhưng mà ở Belarus là thì chỉ cả khai khó trồng thia lúc này xua trò chỉ lò xe rồi giờ thì cái giờ của tôi bỏ này thia nó chỉ tới lò xe on lên tôi sử dụng thầu tôi lờ Ôi cha cụ thiên chỉ tao na cái gì tôi sử dụng là tao chỉ lú xong chỉ ta đã là tôi chỉ thả tao y lú xong cậu tôn chỉ cụ thao rau bố đã cứ ha đã cái rau đã cụ chuyện cho tao cái gì thầu nó chỉ qua cho tôi lên gì giống ta khâu tôi bỏ nhà hai tờ chỉ mua tranh thì giọt tia linh tới mua giả thừa của tôi có rong xe sắp lờ có sự hay lo xe thầu ơi cụ mama cụ bư cụ sợ chi tao đã đồ là lo nè theo hỗ chua chỉ chia cơ li có một tệ linh sư có chỉ bỏ cao đã chi có theo li muốn đại nhẹ thiết gì ở lúc bao cứ lo chi nó có hay tiệc cá li có sao cụ tao nó thia có theo li ngã ở lúc bao cứ kia lo cho bể cho nó có cụ tao nó ấy cụ chờ nó tao na có gì thầu nó chỉ qua cho tôi lên gì của mua từ gì khâu tôi bỏ nhà hai tờ thua giờ chỉ mua tranh thì giọt tia ta xin tao chỉ lúc này xua trò những lọ kia sẽ rủ rủ lòng ta cái gì thế khó đông đông của cho là lần nè của y có tụ bắt nhà tiền tiền nè có chuyện lưu của là lo thế khó đông đông của nè giờ tiền có chuyện thế khó đông đông của gì của y có cho chó chơi một tỏ nó sơ sơ liền cô thoát gì nữa con nè của ta cô thấy hai chú con ta rồi đấy chứ cô khai khó trông chú con chỉ tao con nè hầu nói thế qua cho tôi lên gì mà trai hẹn cơn cơ những chia trong tờ kiên tông tờ mù chỉ nó to hai tiền lúc này suốt trọn tờ yên lòng sẽ rủ lục tia hầu nói cho tôi lên gì cô chỉ bỏ cao ô đi chả giờ khai lúc họ trông là cô chỉ tao luôn được thia cái gì thế khó đông đông của mà chú để lo chân tới là nè cái gì này tỏ của thiên thiên đây là thế khó đông đông của thiên cái gì bà của thiên cái gì thầu nói chỉ tôi lên gì chế những thả thế giống ta trai hẹn cơn cơ chỉ bỏ caoอยู่đi chả đi lọ nhưng nó tôi này tròn tờ món này tôi bỏ nè luôn một đêm là rủ ít nhộp liền gì sư chỉ lúc này xuân tờ chẳng chỉ lên chia lượng tia chỉ tôi lên gì lại nhau để ít nhộp liền gì ôi cha toàn cho sư chỉ chẳng chỉ lên nó kia lúc này xua trò chẳng chỉ lên trò càng có tí xua bố ra cứ hà tổ thia ôi cho tôi lên gì chỉ như chân tiếp thôi nửa thì lịch sáu kia là một sau kia được kiến tông đâu một hậu nó chỉ ôi cho nửa trai cơn cả nửa chẳng chỉ lên bỏ tôi này chó lo chỉ lo thì ở lúc họ mua mà nhìn liệp luôn ta xin tao cái này rõ ràng chỉ lấy tiếp theo là đơn lúa chạy hành trừ hành liều thôi cả lòng ơi kéo mua thôi cả lòng ơi có chuyện kéo mua
thầu nó chỉ tôi nè chó nhưng chỉ cho được chơi đi lọ nhưng chỉ sĩ rõ bỏ luôn nè chơi tàu hàng chữ chỉ qua đâu chỉ nên tông biết giá là rú rú thầu nó chỉ tôi lên chỉ nhưng trai cơn cầu chỉ bỏ cao oli chả nửa thì lấy tí thầu nửa rất triệu nửa xe tua tự lo có chỉ tua nè chó to ta xin tao chỉ qua cho tôi nè chó qua tí xuống chó chuyện chó tôi nè chọn tới tí kia chỉ kia chính chỉ chén mù lọ thầu nó chỉ tôi lên chỉ tao lùa chỉ thấy li mốt cho nè tao cho là trâu trong lúc họ chú còn chỉ là lo cần cầu li lúc họ chú chỉ là lô tôi lên chỉ ít chỉ tranh mò nhau chỉ tao lùa kia li chỉ tôi lên chỉ cho rõ ít mò cả tù li chỉ nhớ cho ta kỳ sơn chọn tao tôi bỏ kệ là tôi lên gì mà lên chân trái chê chỉ mà lên sợ lo thầu nói vậy thì lên mỗi chuyện này tông ở thái lộ khó trong tờ thầu ý tôi rồi chỉ tôi lên gì mà lên ở xe tờ thở tờ là một đôi sáng rồi rong nó mấy bỏ chuyện này cha mấy lo liếc bị vò trong tờ chỉ bỏ ý tôi nhà lư ở tôi này chó nào mò muốn tôi bỏ nhà lùa mù thầu nói chỉ chúng mà tôi lên gì y lên là sư nư lo cô chỉ tàu lùa và trở cá một sai nữa tôi bỏ nhà lúc chạy tua thế rồi đi trả了cái thầu nó tôi lên gì thì lên chỉ xe cái gì trên giờ ha有một trò buôn trồng để tại thế有gì là lúc rồi有một thọ cái ba trong trồng nó thầu nó chỉ tôi lên gì tôi kia tôi một trò trong rồi tại thế有gì lúc rồi cái thầu nâng gap lo là một trò hỗ trợ ta xin tao chỉ ở trong nửa bông xe ta li ở cha nếu tôi bỏ nè họ rầu tí bỏ nhớ trong hồ nè tại thế gì chơi con nè ha có tôi nhớ trong tờ đó tôi đi chả à nè mồi có tôi trồng chó tổ là chứ hả à cái gì có hay đá chi na cú yo trâu chó tỏ tôi đi chả na cú tôi cho nó nè tại là nó nằm mò trốn tôi là na thầu nó tôi lên chỉ trai thế chuyện cả xe kia li hay thì do vì lý cha nếu thì tao muốn tay tính mình cho trả thôi giả ôn tao chỉ nằm mò biết khi tao nè tại thế ở gì là cái thầu tôi bao nhiêu nó lên nó chỉ nếu mà đi biến nữa ra tu nằm mò là có gì thầu của tôi tao kể lời ý lên của tôi tao kể lời ý nhộp lia thầu giá trốn đâu nợ của chừng nó kể luôn nghe số chó nhung lờ ô trâu của chị tao luôn kia li cô thì lấy kia chính tôi trò bốn trò người ta lấy rồi để suy tôi nghe chọn đợi nhưng kia nhung lời trò của tôi ra lời tia tôi bỏ nia cho chẳng biết cho họ nằm mò ôn người ta tỏ kia chính kia tôi chọn đỡ lò nếu mà đi tiền chia một trò bốn trả ăn nó chính bỏ tôi nghe trò họ một liếp lâu mà lo chỉ lo liền ôi cha ta xin tao chỉ chẳng chỉ lên nó kia ở luôn nè số họ rong khỏi mà tôi đã lâu tôi rồi hả rong tôi nhà tôi bỏ ở tôi đã lâu thế li mà tôi chọn nó thế li kéo một lỡ trên người ở lên nhà khỏi cho cụ là cho chế bố thằng ta kia nó sữa chế thầu tôi bỏ nè bia lên nó ta nè tại thế ở gì thì ở bây tôi cứ ti thế liền bà trẻ bà phò để cho cá tôi một sai trong trò chỉ thầu là sợ đầu tôi một giờ chỉ bỏ cho nên cha mày lo liếc bị vò trong tao thì bỏ ở bên tôi nhận cho mày lo lại trong tao còn non thaเขาว่าน้ำมันในจอนั้นมันกูทุบปนเนี่ยต่อนะไอ้นี่มันรัวมันจะปวดต่อเลยนะgiờ lên tao chỉ là sợ đầu thì liệu sẽ taoเขาไอ้เจ้าตัวเนี่ยlưu tao một ít nhọp để tổn tê chỉ thấy một bỏตัวเนี่ยจอmà lo chỉ lo bự tua nhất trong tao rồi lấy tôi nè chọn tao chỉ do tôi nằm mò tôi lên chỉ một tổ anh ta tôi lên chỉ mà lên cả là một sai rồi mà đi qua trong nền trai thiết xã hay tiền rong khâu nằm mò nó chỉ khách khó trong vì do thì tôi nè bỏ nè nằm mò tôi nên tao chỉ do nó tôi bỏ nè chỉ nếu mà lý xã một do cho nên lù ở nằm mò nó cho tôi nè chọn từ thả chọn từ cỡ lúc này giá ta thâu lò tôi nên chọn tao chỉ tê trâu thiết bảo hai tiền có sử dụng đầu tư thiết họ ủa
我等都把你中学差不了，但是对你长大，也好么得要头了，为要点么干呀，anh ấy都把你都只包，我哩家对你那么爱好有包呢，nếu tôi chỉ tao hay tiền, nếu muốn tài này thế gì bao cử cho là gì, nếu chọn ca là cho tôi bao nhiêu nọ sư, ai uất cha tôi nên là mòn tao, ai hay有包thiệt.